Xin chào các bạn, tôi là Nguyễn Mạnh Việt, chuyên gia phân tích đầu tư. Tiếp tục series cập nhật tình hình vĩ mô hàng tháng. Hôm nay chúng tôi sẽ gửi đến cho các bạn các nội dung chính của báo cáo kinh tế vĩ mô và thị trường tài chính tháng 9 năm 2023, thực hiện bởi bộ phận phân tích kinh tế và thị trường tài chính ngân hàng Techcombank. Báo cáo cũng được gửi đến các khách hàng của TCBS định kỳ hàng tháng. Rất mong có thể cung cấp thêm các thông tin giá trị cho quá trình đầu tư của quý khách hàng. Nào, chúng ta hãy cùng bắt đầu. Đầu tiên, về kinh tế vĩ mô trên thế giới. Quá trình tăng lãi suất toàn cầu có thể sớm vào cuối chu kỳ, nhưng lãi suất vẫn được kỳ vọng sẽ ở mức cao trong thời gian tới. Do đó, tăng trưởng kinh tế thế giới được dự báo sẽ chậm lại khá nhiều trong giai đoạn cuối 2023 và năm 2024, bởi lãi suất cao trong quá khứ sẽ tiếp tục hạn chế việc tiêu dùng và đầu tư, đặc biệt ở Mỹ và châu Âu. Nhu cầu yếu sẽ ảnh hưởng tới các quốc gia khác như Trung Quốc và các thị trường mới nổi. Trạng thái hiện tại của kinh tế thế giới đã khiến thị trường nghĩ rằng quá trình tăng lãi suất toàn cầu có thể sớm kết thúc. Sự thay đổi trong thái độ của ngân hàng trung ương các nước được thể hiện qua số ngân hàng trung ương quyết định tăng, giảm lãi suất tại từng thời điểm. Có thể thấy rằng số lượng ngân hàng trung ương quyết định tăng lãi suất đang có xu hướng giảm, trong khi ngày càng nhiều quốc gia quyết định giảm lãi suất. Một số ngân hàng trung ương chính như Cục Dự trữ Liên bang Mỹ, Ngân hàng Trung ương Anh, Ngân hàng Trung ương Nhật Bản, Ngân hàng Trung ương Thụy Sĩ hiện đang tạm dừng tăng lãi suất trong vài tháng qua. Đáng chú ý, ngân hàng trung ương tại các thị trường mới nổi như Trung Quốc và Việt Nam thậm chí còn bắt đầu giảm lãi suất. Động thái của ngân hàng trung ương có thể được giải thích bởi niềm tin rằng kinh tế thế giới đang bước vào giai đoạn giảm tốc độ lạm phát và tăng trưởng chậm, khiến việc thắt chặt chính sách tiền tệ dường như là không cần thiết. Rõ ràng, áp lực lạm phát đã được giảm bớt, dù vẫn còn những vấn đề đáng lo ngại từ giá dầu tăng cao hoặc kinh tế suy thoái. Đối với nền kinh tế Mỹ, mặc dù tạm dừng tăng lãi suất, Fed vẫn rất thận trọng, thể hiện giọng điệu diều hâu. Đầu tiên, có tới 12 trên 19 thành viên FOMC ủng hộ việc tăng 25 điểm cơ bản vào cuối năm 2023. Và thứ hai, mặc dù động thái bồ câu có thể sẽ được thực hiện trong 2024 và 2025, nhưng kỳ vọng về mức độ cắt lãi suất vẫn giảm trên 50 bip so với dự báo vào tháng 6. Dự báo kinh tế Mỹ chậm lại là do môi trường lãi suất cao sẽ tiếp tục làm giảm đầu tư và đặc biệt trong lĩnh vực sản xuất và giảm nhu cầu tiêu dùng của người dân. Theo khảo sát của Bloomberg, chỉ số sản xuất công nghiệp được dự báo sẽ ghi nhận tăng trưởng âm liên tiếp từ quý này cho tới quý 3 năm 2024. Trong khi đó, tiêu dùng của người dân được dự báo sẽ tăng trưởng ở mức thấp dưới 1% trong quý 4 năm 2023, quý 1 2024 và quý 2 năm 2024. Việc tiêu dùng của Mỹ đang giảm tốc ngày càng rõ rệt hơn và giúp giảm áp lực lạm phát do cầu kéo, nhưng lại làm ảnh hưởng tới tăng trưởng kinh tế. Tiêu dùng là cấu phần lớn nhất trong GDP Mỹ, chiếm tỷ trọng hơn 68%, và do đó thị trường chắc chắn sẽ rất quan tâm các dấu hiệu cho thấy tiêu dùng đang yếu đi. Trong tháng 8 năm 2023, tăng trưởng doanh thu bán lẻ không tính ga và ô tô theo tháng là 0,2%, thấp hơn rất nhiều mức dự báo 0,8% và 0,7%. Mặc dù doanh thu bán lẻ vẫn duy trì tăng trưởng dương ở mức thấp trong 5 tháng qua, nhưng rõ ràng mức tiêu dùng của Mỹ đang giảm tốc. Trong khi đó, xu hướng lạm phát tăng gần đây của Mỹ chủ yếu xuất phát từ việc giá năng lượng tăng vọt trong ngắn hạn. Giá dầu đã tăng 30% kể từ tháng 6, khiến cấu phần xăng đóng góp 0,34 điểm phần trăm vào mức 0,63% lạm phát hàng tháng của Mỹ trong tháng 8. Đáng chú ý, trong khi xăng chỉ chiếm tỷ trọng 3,7% trong rổ CPI tháng 8, đột ngột đóng góp phần lớn vào chỉ số CPI tháng 8 thì các mặt hàng khác như thực phẩm, nhà ở lại có xu hướng giảm và tương đối ổn định. So với cùng kỳ năm trước, lạm phát tháng 8 đạt 3,7% từ mức 3,2% trong tháng 7, thậm chí còn vượt xa mục tiêu 2%. Hiện tại, cả thị trường và Fed đều giữ niềm tin rằng lạm phát sẽ tiếp tục hạ nhiệt vào năm tới và đạt mục tiêu của Fed vào năm 2025. Đối với nền kinh tế EU, trong môi trường lãi suất tiếp tục tăng, kinh tế EU trì trệ và dự kiến sẽ còn xấu đi trong thời gian tới. Do lãi suất tiếp tục tăng, nền kinh tế EU đang trì trệ có thể sẽ tiếp tục ảm đạm trong ngắn hạn, và điều này được phản ánh qua các dự báo được điều chỉnh giảm của ECB. Nhân viên của ECB đã hạ dự báo tốc độ tăng trưởng GDP lần lượt là 0,2% và 0,5% cho các năm 2023, 2024. Theo đó, tăng trưởng kinh tế của khu vực sẽ đạt 0,7% vào năm 2023 trước khi đạt 1% vào năm 2024 và 1,5% vào năm 2025. Việc điều chỉnh giảm có thể xuất phát từ sự suy giảm của cả hai phía cung và cầu.
Xét về phía cạnh cung, trong tháng 9, chỉ số quản lý mua hàng PMI về sản xuất của EU tiếp tục giảm xuống mức 43,4, đánh dấu tháng thứ 15 liên tiếp ghi nhận mốc dưới 50 điểm. Đáng chú ý, tháng 9 năm 2023 chứng kiến tốc độ giảm mạnh với sự sụt giảm hiếm thấy của số lượng đơn đặt hàng mới, số lượng việc làm suy giảm kéo dài và mức cắt giảm sản xuất mạnh hơn. Về phía cầu, tiêu dùng đã chững lại trong bối cảnh lạm phát cao và các chính sách thắt chặt. Doanh số bán lẻ tháng 8 tiếp tục sụt giảm nhiều hơn dự kiến, thể hiện qua cả tốc độ tăng trưởng so với tháng trước và cùng kỳ năm trước. Tháng 8 là tháng thứ 11 liên tiếp mức tăng trưởng doanh số bán lẻ so với cùng kỳ năm trước ở mức âm, trong khi mức tăng trưởng hàng tháng ở mức âm 1,2%, thậm chí còn tệ hơn kỳ vọng của thị trường là mức âm 0,3% và mức tăng trưởng tháng trước là âm 0,2%. CPI tháng 9 ghi nhận một số tín hiệu tích cực khi tăng trưởng so với cùng kỳ năm trước ở mức 4,3%, thấp nhất trong 2 năm nay. Bất chấp xu hướng giảm phát gần đây, lạm phát ở EU vẫn ở mức cao và vượt xa mục tiêu. Trong khi đó, tỷ lệ thất nghiệp vẫn duy trì ở mức cao và chưa có dấu hiệu giảm rõ rệt. Trở lại bối cảnh nền kinh tế Việt Nam. Bối cảnh kinh tế thế giới chưa có sự cải thiện đáng kể, nhưng hoạt động sản xuất và thương mại của Việt Nam ghi nhận nhiều điểm tích cực trong tháng 9. Trong các tháng cuối năm, động lực tăng trưởng kinh tế sẽ đến từ việc đẩy mạnh đầu tư công, nhu cầu nội địa ổn định và lĩnh vực sản xuất duy trì đà phục hồi ở mức vừa phải. Dù bối cảnh kinh tế thế giới, đặc biệt là Mỹ và châu Âu chưa có sự cải thiện đáng kể, thương mại Việt Nam vẫn cho thấy các tín hiệu tốt nhờ nhu cầu nhập khẩu tăng từ các nền kinh tế châu Á. Chỉ số nhà quản trị mua hàng tháng 9 đạt 49,7 điểm, giảm trở lại dưới ngưỡng 50 điểm sau khi ghi nhận sự cải thiện nhẹ trong tháng 8. Điểm tích cực là số lượng đơn đặt hàng mới duy trì đà tăng tháng thứ 2 liên tiếp, đặc biệt là thêm đơn xuất khẩu mới đến từ các nền kinh tế châu Á. Theo Tổng cục Thống kê, tổng giá trị xuất khẩu tháng 9 của Việt Nam đạt 31,5 tỷ USD, tăng 4,6% so với cùng kỳ năm trước. Trong đó, gỗ và sản phẩm từ gỗ, thủy sản và cao su là các mặt hàng xuất khẩu chính, ghi nhận sự cải thiện rõ rệt và không chịu yếu tố mùa vụ. Đi cùng với sự cải thiện từ thương mại, thu hút đầu tư trực tiếp nước ngoài vào Việt Nam 9 tháng đầu năm tiếp tục cho thấy tín hiệu tích cực từ lĩnh vực sản xuất, chế biến chế tạo. Theo số liệu từ Bộ Kế hoạch và Đầu tư, tính đến ngày 20 tháng 9, tổng vốn đầu tư đăng ký mới và điều chỉnh của nhà đầu tư nước ngoài đạt 15,4 tỷ USD, ngang với mức cùng kỳ năm ngoái, và vốn FDI thực hiện đạt 15,9 tỷ USD, tăng 2,5% so với cùng kỳ. Trong đó, 83% tỷ trọng đóng góp bởi lĩnh vực sản xuất, chế biến, chế tạo, với vốn đăng ký mới điều chỉnh và thực hiện đều ghi nhận mức tăng trưởng cao, tương ứng tăng 12% và 9% so với cùng kỳ năm trước. Giá trị tăng thêm ngành dịch vụ duy trì đà tăng trưởng trong quý 3 năm 2023, đạt 6,24% so với cùng kỳ và trở thành trụ đỡ chính của nền kinh tế. Lũy kế 9 tháng đầu năm, giá trị tăng thêm từ khu vực dịch vụ đạt 6,32% so với cùng kỳ, đóng góp chủ yếu đến từ lĩnh vực bán lẻ và du lịch. Theo đó, 9 tháng đầu năm tổng mức bán lẻ hàng hóa và dịch vụ tiêu dùng đạt 4.568 tỷ đồng, tăng 9,7%. Tốc độ tăng trưởng bán lẻ và dịch vụ chỉ thấp nhẹ so với mức trung bình thời kỳ trước Covid là 10,6%. Với nỗ lực kích thích cầu tiêu dùng trong nước, Chính phủ đã đưa ra nhiều chính sách hỗ trợ như giảm thuế VAT từ 10% xuống 8%, hoãn thời gian nộp thuế VAT, thuế thu nhập doanh nghiệp. Bên cạnh đó, chính sách nới lỏng visa cũng được kỳ vọng sẽ góp phần tạo thêm sức thu hút cho ngành du lịch Việt Nam. Tổng lượng khách du lịch đến Việt Nam 9 tháng đầu năm đạt 8,9 triệu lượt, đã hoàn thành mục tiêu 8 triệu khách du lịch năm 2023 mà chính phủ đặt ra từ đầu năm. Nếu không tính lượng khách Trung Quốc, 9 tháng đầu năm, tổng số khách du lịch đến Việt Nam đã đạt 7,7 triệu lượt, đã hồi phục đáng kể và bằng 87% năm 2019. Tổng kết, tổng sản phẩm trong nước GDP quý 3 đã cải thiện đáng kể, tăng 5,33% so với cùng kỳ năm trước, một phần nhờ lĩnh vực công nghiệp và xây dựng lấy lại được đà tăng trưởng. Do nền kinh tế Việt Nam phải đối mặt với nhiều thách thức từ những yếu tố bất lợi từ vĩ mô thế giới, lũy kế 9 tháng đầu năm GDP tăng 4,24% so với cùng kỳ. Đây là mức tăng trưởng thấp nhất kể từ năm 2011, bỏ qua giai đoạn Covid năm 2020 và 2021. Chúng tôi dự báo GDP cả năm 2023 tăng 4,8 và 5,5% so với cùng kỳ, tương ứng quý 4 tăng khoảng từ 6,2 đến 8,8% so với cùng kỳ, nhờ động lực đến từ lĩnh vực chế biến tạo, phục hồi, đẩy mạnh giải ngân đầu tư công và nhu cầu nội địa ổn định. Lạm phát bình ổn cũng là điều tích cực trong 9 tháng đầu năm và chúng tôi vẫn giữ nguyên quan điểm lạm phát sẽ nằm trong ngưỡng kiểm soát. Việc CPI tháng 9 tăng cao đột biến 1,08% so với tháng trước do chịu áp lực tăng giá cả từ các yếu tố sau. Thứ nhất, giá xăng trong nước tăng 3,54% so với tháng trước do chịu ảnh hưởng từ giá dầu.
giá dầu WTI thế giới từng có thời gian tăng lên 96,5 đô, tăng 22,7% từ đầu năm sau khi Ả Rập cắt giảm sản lượng thêm 1 triệu thùng một ngày cho đến cuối năm nay. Thứ hai, giá giáo dục tăng mạnh 8,1% so với tháng trước do một số địa phương thực hiện tăng học phí. Tuy nhiên, chúng tôi cho rằng các áp lực tăng giá đến từ các mặt hàng xăng dầu, giáo dục chỉ mang tính chất ngắn hạn và chưa đáng lo ngại. Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đã gọi thầu tín phiếu nhằm ổn định tâm lý trên thị trường ngoại tệ trong nước. Chúng tôi dự báo tỷ giá USD trên Việt Nam đồng có thể hình thành mức cân bằng mới tại vùng 24.200, 24.300 vào cuối năm 2023, dù vẫn chịu áp lực tăng do DXY vẫn đang trong xu hướng tăng ngắn hạn. Tuy nhiên, tỷ giá sẽ ổn định trong dài hạn, thậm chí có thể giảm trong năm 2024. Trong thời gian tới, chúng tôi dự báo Ngân hàng Nhà nước có thể gọi thầu tín phiếu và đưa lãi suất liên ngân hàng kỳ hạn một tuần ở mức 2 đến 3% nếu cần thiết, nhằm hỗ trợ ổn định tỷ giá vừa đủ để không ảnh hưởng đến lãi suất huy động, và cho vay nhằm duy trì nền lãi suất thấp để tiếp tục hỗ trợ thúc đẩy kinh tế. Theo ước tính của chúng tôi, với kỳ hạn 6 tháng của G18, lãi suất này đã giảm 198 điểm từ đầu năm đến nay và giảm 25 điểm trong tháng 9. Nếu tính từ ngày 21 tháng 9, Ngân hàng Nhà nước bắt đầu gọi thầu tín phiếu thì lãi suất này tiếp tục giảm 6 điểm. Do vậy, chúng tôi tin rằng lãi suất huy động có thể tiếp tục giảm nhẹ hoặc đi ngang trong thời gian cuối năm. Trên đây, tôi vừa chia sẻ tới các bạn nội dung cập nhật tình hình vĩ mô hàng tháng và hy vọng với những thông tin được chia sẻ sẽ giúp ích cho quá trình đầu tư của quý vị. Quý vị đừng quên like, subscribe kênh YouTube và các nền tảng Facebook, LinkedIn của TCBS. Xin chào và hẹn gặp lại.